Xin chào các bạn. Nếu bạn chỉ giao dịch Forex, bạn có thể đang bỏ lỡ một trong những cơ hội biến động mạnh nhất thị trường, đó chính là mùa báo cáo tài chính của cổ phiếu Mỹ. Đây là thời điểm mà giá có thể tăng hoặc là giảm hàng chục % chỉ trong vài ngày. Biến động mạnh, rõ ràng và có lý do. Và với CFD cổ phiếu trên Exnet, bạn hoàn toàn có thể giao dịch những cơ hội này mà không cần sở hữu cổ phiếu thực. Trong video này chúng ta sẽ cùng đi từ A đến Z. CFD cổ phiếu là gì? Mùa earning hoạt động ra sao? Và chiến lược chơi hiệu quả nhất với mùa earning hay là mùa báo cáo tài chính này? Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cùng tìm hiểu CFD cổ phiếu là gì. CFD là từ viết tắt của Contract for Difference, là hợp đồng chênh lệch giá. Khi giao dịch cổ phiếu CFD, bạn không sở hữu cổ phiếu, bạn chỉ kiếm tiền từ chênh lệch giá. Ưu điểm của giải pháp giao dịch này đó là bạn có thể tiến hành buy hoặc là sell và kiếm tiền khi giao dịch theo cả hai hướng này. Nó sẽ rất khác so với việc các bạn giao dịch cổ phiếu truyền thống nhé. Đối với cổ phiếu truyền thống ấy thì bạn chỉ có thể kiếm tiền khi mà các bạn sở hữu cổ phiếu đó, tức là các bạn thực hiện những cái lệnh mua vào. Và khi giá cổ phiếu nó đi lên, các bạn bán ra thì các bạn mới kiếm được tiền. Thế còn trong trường hợp giá cổ phiếu đi xuống thì các bạn sẽ không kiếm được tiền. Tuy nhiên, với giao dịch CFD cổ phiếu thì bạn cũng hoàn toàn có thể kiếm được tiền khi mà các bạn thực hiện những cái lệnh sell. Và các cái lệnh sell ở đây là những cái lệnh sell hay là những cái lệnh bán khống. Ưu điểm nữa đó là các bạn có thể sử dụng đòn bẩy, không cần vốn lớn. Tuy nhiên, nó cũng có những cái nhược điểm. Khi các bạn có sử dụng đòn bẩy như thế, có nghĩa là các bạn đã vay một phần tiền của sàn để tiến hành thực hiện các cái lệnh giao dịch. Và khi các bạn thực hiện những cái lệnh giao dịch như thế, các bạn để lệnh qua đêm thì các bạn sẽ cần phải chịu thêm một cái phí, đó là phí swap. Bản chất của phí swap này nó là sự chênh lệch giữa lãi suất của các cái đồng tiền hay là các cái thành phần của cái sản phẩm mà các bạn đã giao dịch. Thứ nữa đó là các cái sản phẩm ở trên đây thì có thể nó sẽ biến động nhanh hơn so với sản phẩm truyền thống, dẫn đến rủi ro cao hơn. Để hiểu rõ về hình thức giao dịch này thì các bạn cũng cần phải hiểu rõ cái mùa báo cáo tài chính là gì. Ở trên sàn Exnet chủ yếu là chúng ta giao dịch cổ phiếu quốc tế và đặc biệt là các cái cổ phiếu Mỹ, cho nên ở đây thì tôi sẽ giới thiệu về các cái thông tin liên quan đến cổ phiếu Mỹ. Thế còn các bạn cũng hoàn toàn có thể mở rộng ra cái sản phẩm cổ phiếu ở những cái nước khác nữa. Nó cũng tương tự như vậy thôi. Một công ty khi mà đã niêm yết lên sàn chứng khoán hay là có cho mình một cái mã chứng khoán rồi ấy, thì nó sẽ cần phải công bố báo cáo tài chính mỗi quý. Đây gọi là earning season. Một số cái tên lớn như là Apple, Tesla, Amazon, khi báo cáo được công bố, nó bao gồm những thông tin như là doanh thu, lợi nhuận, dự báo tương lai, thì giá cổ phiếu thường phản ứng rất là mạnh. Thông thường ấy thì có 3 cái kịch bản phổ biến đối với giá các sản phẩm cổ phiếu, đó là thứ nhất là beat kỳ vọng, lúc này giá sẽ tăng mạnh. Thứ hai là miss kỳ vọng, lúc này giá sẽ giảm mạnh. Và thứ ba đó là kết quả tốt nhưng mà kỳ vọng quá cao, dẫn đến giá vẫn giảm. Điều quan trọng ở đây đó là thị trường nó phản ứng theo kỳ vọng, không phải theo chỉ số tuyệt đối. Và nếu bạn chưa biết ấy, thì beat kỳ vọng nghĩa là kết quả thực tế tốt hơn dự báo của thị trường. Cụ thể, trước khi công ty công bố báo cáo, các nhà phân tích sẽ đưa ra các cái dự báo như là doanh thu, lợi nhuận trên mỗi cổ phiếu, viết tắt là EPS. Nếu EPS thực tế lớn hơn EPS dự báo và doanh thu thực tế lớn hơn với dự báo, thì công ty sẽ đạt beat kỳ vọng. Khi hiện tượng này xảy ra, nó thường tạo ra tâm lý tích cực cho trader. Đó là lý do làm cho giá cổ phiếu có xu hướng tăng mạnh, dễ xuất hiện breakout. Thế còn khi xảy ra miss kỳ vọng, thì kết quả thực tế tệ hơn so với dự báo của thị trường. Nó sẽ tạo tâm lý tiêu cực, giá cổ phiếu thường là giảm mạnh, có thể tạo ra gap down hay là những cái bước nhảy giảm của giá. Để giúp cho các bạn có cách tiếp cận tốt hơn cũng như là có được hiệu quả hơn khi mà mùa giao dịch tài chính đến ấy, thì ở đây tôi nêu ra 3 cái chiến lược để các bạn tham khảo. Chiến lược thứ nhất đó là trade trước earning hay là trade trước mùa báo cáo tài chính. Với cái chiến lược này thì bạn dựa vào xu hướng trước đó của thị trường, thực hiện các cái lệnh giao dịch trước khi báo cáo và thoát trước khi tin ra. Với giải pháp này thì các bạn có thể hạn chế được những cái rủi ro do báo cáo tài chính mang lại. Bởi lẽ thực chất là khi cái báo cáo tài chính nó ra, mặc dù là trước đó đã có những cái dự đoán rồi, nhưng mà thực tế nó như thế nào thì chúng ta cũng chưa biết được, đúng không ạ? Thành ra là chúng ta hãy cẩn thận, đó sẽ là một cái giải pháp giảm rủi ro tốt hơn. Cách tiếp cận thứ hai đó là các bạn trade sau earning. Các bạn hãy chờ báo cáo tài chính ra xong, thị trường nó ổn định rồi, các bạn mới trade theo cái hướng mà thị trường nó đã breakout trước đó. Giao dịch với những báo cáo tài chính như thế này thì thông thường là chúng ta giao dịch dài hạn thôi. Và cái báo cáo tài chính này thì nó sẽ có cái hiệu quả trong một cái khoảng thời gian tương đối là dài, cho nên là các bạn hoàn toàn có thể tin tưởng vào cái trend mà nó đã tạo ra trước đó. Với giải pháp này thì chúng ta cũng sẽ có được cái sự an toàn hơn và thị trường nó cũng sẽ rõ ràng xu hướng hơn. So với chiến lược thứ nhất thì có lẽ là chiến lược thứ hai này chúng ta sẽ ăn được một cái khoảng dài hơn. Tất nhiên
với điều kiện là chúng ta phải đủ kiên nhẫn để giữ được các cái lệnh giao dịch. Chiến lược thứ ba đó là Fast Move, giao dịch đảo chiều. Ở khoảng thời gian các báo cáo tài chính được phát hành ấy, thì thị trường nó di chuyển rất là mạnh. Và các bạn quan sát thực tế thị trường ở những cái thời điểm như thế này. Tìm xem đến cái giai đoạn nào đó thị trường nó có cái dấu hiệu kiệt sức thì các bạn tiến hành trade ngược lại. Cái giải pháp này thì nó thường dành cho những cái trader có kinh nghiệm, tức là đã hiểu về cái sản phẩm đó rồi, cũng như là khi mà các bạn quan sát được cái trạng thái giá của sản phẩm thì các bạn cũng biết được rằng khi nào nó đã có sự yếu đi. Và khi nó yếu đi như thế thì các bạn sẽ tìm kiếm những cái điểm để các bạn có thể giao dịch ngược lại. Tuy nhiên các bạn rất là lưu ý với cái chiến lược này nhé. Với cái chiến lược thứ ba này thì các bạn cũng nên chốt lệnh nhanh thôi. Bởi lẽ có thể là cái hướng mà các bạn chơi ngược lại đó thì nó lại ngược so với cái hướng mà thị trường nó muốn đi. Tức là ở đây cái tín hiệu đảo chiều đó nó chỉ là một cái tín hiệu đảo chiều giả trong một cái khoảng thời gian ngắn thôi. Và sau khi có những cái sự biến động đó rồi, nó sẽ đi theo cái xu hướng chính mà cái báo cáo tài chính đó nó tạo ra. Kết thúc cái chiến lược thứ ba này rồi, chúng ta sẽ quan tâm đến cái chiến lược thứ hai như tôi đã nêu ở cái phần trước, đúng không ạ? Về cách thức để chọn cổ phiếu CFD trên sàn Index ấy, thì để tìm kiếm đến các cái sản phẩm CFD, các bạn vào giúp tôi cái phần view ở trên nền tảng giao dịch. MetaTrader 4, MetaTrader 5 ấy thì nó sẽ có cái giao diện tương tự như nhau thôi. Ở trên đó các bạn chọn đến cái phần view nhé, các bạn chọn đến cái phần symbol này. Và ở đây nó sẽ đưa ra cho chúng ta một bảng các cái sản phẩm giao dịch. Các bạn tìm đến cái sản phẩm stock này. Đấy, các bạn đưa ra những cái mã cổ phiếu mà các bạn quan tâm. Sau khi mà các bạn đã đưa ra những cái mã cổ phiếu mà các bạn quan tâm rồi thì nó sẽ hiện ra trong phần danh sách Market Watch. Lúc này thì các bạn có thể mở biểu đồ của các cái sản phẩm đó ra và quan sát trực tiếp trên biểu đồ. Tiếp theo đó thì các bạn kiểm tra cái lịch earning. Quá trình tìm kiếm sản phẩm này thì các bạn ưu tiên những cổ phiếu có volume lớn, biến động mạnh. Và lưu ý là chúng ta không cần phải quan tâm đến quá nhiều mã trong cùng một thời điểm. Ở một cái thời điểm ấy hoặc là một cái giai đoạn nhất định ấy, các bạn quan tâm đến 1 cho đến 2 mã chất lượng thôi và tập trung đến những cái mã mà các bạn đã lựa chọn. Tìm hiểu kỹ các cái báo cáo liên quan cũng như là dự đoán được xu hướng của thị trường và tiến hành giao dịch theo những cái gì mà các bạn đã lựa chọn. Tức là các bạn lựa chọn giao dịch theo chiến lược 1, chiến lược 2 hay chiến lược 3 thì cần phải là rõ ràng. Đã quyết định rằng chúng ta giao dịch theo chiến lược thứ nhất thì chúng ta hãy chốt lệnh trước khi mà cái báo cáo tài chính đó nó được ban hành. Thế còn nếu như mà chúng ta giao dịch theo chiến lược thứ hai hoặc là chiến lược thứ ba thì chúng ta cũng cần phải tuân thủ nguyên tắc của các cái chiến lược giao dịch đó. Bạn rất là lưu ý với earning season hay là mùa báo cáo tài chính ấy thì các cái sản phẩm nó biến động lớn cho nên chúng ta có cơ hội lớn, nhưng đồng nghĩa với đó nó cũng sẽ có những cái sự rủi ro cao. Và nguyên tắc giao dịch ở đây đó là các bạn nên giảm khối lượng giao dịch, luôn đặt stop loss rõ ràng, không dùng đòn bẩy quá cao và tránh giữ lệnh qua tin nếu như mà chưa có kinh nghiệm. Quá trình giao dịch ở thời điểm này, một cái lệnh giao dịch sai có thể các bạn mất tiền rất là nhanh. Bởi lẽ thị trường nó biến động nhanh và khi mà chúng ta chưa kịp cắt lệnh, lệnh của chúng ta đã bị âm sâu rồi. Đấy, thành ra là các bạn hãy cẩn thận nhé. Về phần chiến lược giao dịch ấy thì chúng ta đã tìm hiểu 3 chiến lược giao dịch khác nhau trước, trong và sau khi báo cáo tài chính được ban hành. Thế thì có phải là lúc nào chúng ta cũng nên giao dịch hay là không? Tất nhiên là không rồi ạ. Có những cái thời điểm các bạn nên đứng ngoài thị trường. Đó là những cái thời điểm mà split giãn mạnh, biến động quá khó kiểm soát. Bạn không thực sự hiểu về doanh nghiệp cũng như là không có kế hoạch giao dịch rõ ràng. Bạn rất lưu ý ở đây, không trade cũng là một cái lựa chọn, một cái quyết định quan trọng trong trading. Có thể nói, trading CFD cổ phiếu trong mùa earning là một trong những cơ hội tốt nhất để tận dụng biến động của thị trường. Nhưng để thành công, bạn cần hiểu cách thị trường phản ứng, có chiến lược rõ ràng và quản lý rủi ro chặt chẽ. Lời kết ở trên cũng là toàn bộ những nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Các bạn thấy video hữu ích thì đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất mà kênh phát hành. Có thắc mắc gì các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất.